Mèo cắn thì có nên vả nó một cái không? Tuyệt đối đừng làm vậy nhé. Nếu như mèo cưng mắc lỗi, bạn có biết đánh vào đâu để nó không bao giờ dám tái phạm? 10 giây hướng dẫn bạn cách phạt mèo chuẩn bài. Nhớ thả tim và lưu lại video nhé. Mèo hay vồ người thì đánh vào chân, ăn vụng rác thì đánh vào mồm, hay gầm gừ cắn người thì bóp nhẹ mỏ, đi bậy lung tung thì đánh vào mông, nhảy lên giường ghế sofa thì gõ vào đầu. Còn nếu nó thường xuyên trốn ra ngoài chơi, gọi không chịu về, thì nhớ kỹ là tuyệt đối không được đánh. Đánh một cái là có khi nó đi luôn không về nữa đâu. Nhớ follow kênh của mình để học cách nuôi mèo chuẩn chỉnh nhé.